Tập 24. Trớ mùi năm đó cha mẹ bị giết, anh liền thề phải sống cho tốt. Mấy năm nay anh đã làm cái này làm cái kia, đều là vì điều này. Có người nói anh làm việc không từ thủ đoạn, cũng có người nói anh xảo trá như cáo. Anh đều không để ý, anh chỉ muốn sống tốt mà thôi. Ba anh chúng ta bị chia cắt từ nhỏ, mỗi người lớn lên một nơi, cho nên tính cách đều không giống nhau. Chị ca của em thì ngốc nghếch, còn em thì ngây ngô, điều tốt điều đúng. Anh thà bản thân mình làm người xấu, cũng phải bảo vệ các em được ngây ngô và ngốc nghếch. Nhưng đại ca muốn nói với các em một điều là con người sống trên đời này cuối cùng cũng phải đối mặt với bản thân mình. Em nhìn bản thân mình ra sao? Em từng dốc hết lòng hết sức với bản thân mình hay chưa? Có một câu thành ngữ gọi là không thẹn với lòng. Thứ không thẹn đó là lương tâm của bản thân mình, chứ không phải hàng xóm láng giềng, sư phụ sư nương gì đó. Ý của anh là không cần để ý tới cách nhìn của người khác. Nếu em có thể không thẹn với lòng thì không cần quan tâm. Nhưng nếu như không thể thì nghe ý kiến của người khác cũng không sao. Vậy đại ca muốn hỏi em chuyện này, em không thẹn với lòng sao? Em đi là vì cứu sư phụ và cha nuôi, em không thẹn. Em thay đầu thương thật là muốn tự sát trên sân khấu, em không thẹn. Bị Nguyễn Phi Chu cướp bóc đầu thương để lên sân khấu, em lập tức xé trang phục bỏ đi, em cũng không thẹn. Cho nên em vẫn lên yên tâm ngủ ngon. Còn về chuyện hiểu lầm giữa em và sư phụ của em, cứ để cho thời gian giải quyết đi, được không? Hội xúc tiến y học tôi sẽ làm, nhưng mà Trần Sơn Hà tôi không thể kéo anh ta vào hội. Đây là điều kiện anh ta giúp tôi tìm thuốc. Tôi đã hứa rồi, cậu phải hiểu cho tôi. Nếu anh thật sự muốn giúp anh ta thì nên để anh ta gia nhập. Anh ta không muốn, anh ta muốn tôi hiểu anh ta. Trần Sơn Hà là một kẻ hám lợi, buôn lậu thuốc tây làm thuốc hạ sốt. Chỉ cần có lợi cho anh ta đều làm hết. Nhưng mà thương nhân phải coi trọng chữ tín. Tôi đã đồng ý với anh ta hết rồi, tôi phải giữ lời chứ. Gia nhập hội xúc tiến có lợi nhất cho anh ta. Anh ta có thể có lợi ở nhiều mặt như là kinh doanh, thuế má. Anh ta là một người thông minh, chỉ cần anh ta nhìn thấy lợi ích thôi. Anh ta chỉ thiếu một bậc thang để buộc phải gia nhập. Đó là cậu nghĩ thôi được rồi. Bách hợp táo nhân chuyên trị mất ngủ, về chân cách thủy mà uống, cảm ơn nha. Nhưng mà tôi nói cho cậu biết, nếu bình thường cậu không suy nghĩ mấy chuyện rối rắm lung tung đó thì còn tốt hơn bất cứ loại thuốc nào. Tôi không nghĩ được sao tôi đã làm bác hiệp hội nghề, cho ngành hàng hải, ngành vận tải, ngành tàu thuyền, ngành đổi tiền, ngành gạo, rồi nhà hàng, ngành trà, châm và vân vân. Còn phải tiếp tục làm, chứ kéo mọi người trong các ngành nghề lại thì Quảng Châu mới thực sự thuộc về chúng ta rồi. Tôi biết cậu không dễ dàng gì, nhưng có ai dễ dàng đâu. Tôi dùng hết khả năng làm tốt chuyện mà tôi nên làm thôi. Xem ra anh không muốn để Trần Sơn Hà gia nhập thật. Tôi không tin chỉ vì lời hứa. Đó đã nhìn ra là anh sợ rồi. Sợ sao anh sợ rồi?
Tôi sợ cái gì cậu nói xem. Anh sợ Trần Sơn Hà quá giỏi sẽ uy hiếp anh. Cậu nói đúng rồi đó. Tôi sợ thật, nhưng điều tôi sợ là ngày nào đó tôi phải đối đầu với ân nhân của mình, dông ân phụ nghĩa. Nên tôi không muốn đưa anh ta vào nhân. Anh biết một người có năng lực càng mạnh, chứng minh anh ta có sức ảnh hưởng lớn. Chúng ta cần những người có sức ảnh hưởng như vậy dẫn dắt cả giới y dược Quảng Châu. Được, tôi sẽ làm theo lời của cậu đưa anh ta vào. Sao cậu đảm bảo được anh ta sẽ nghe lời cậu? Vì chúng ta đang ở Trung Quốc, đây là Trung Quốc. Ở Trung Quốc, một khi trở thành Hán Giang sẽ bị người đời phỉ nhổ. Kỵ phỉ nhổ chỉ cần chỗ nương tựa. Trả nương tựa thì anh ta phải nghe lời. Đây chính là nguyên nhân. Sơn Hà, tuy thuốc trị sốt rét của cậu kiếm được tiền, nhưng mà thật ra là trước giờ tôi cảm thấy không được thích cho lắm. Còn cái gì mà kết hợp Đông Tây, tôi thấy là treo đầu dê bán thịt chó. Ông đừng bận tâm chuyện đó. Thịt chó không còn đầu dê cũng không cần treo. Không có thịt chó, cậu cho làm việc lại sợ là sẽ lỗ vốn đó. Làm việc lại là ý của ông chủ từ. Chúng tôi bàn bạc, giúp được một người thì giúp một người, giúp bao lâu thì sẽ giúp bấy lâu. Lỗ hết vốn rồi tính sao? Anh Trần, hôm nay tôi đặc biệt đưa con trai tới cảm ơn anh. Cũng may nhờ anh tìm được quạt lạc trang trăm năm quý giá, mới giúp con của tôi khỏi hẳn. Không dám nhận. Người Trung Quốc coi trọng biết ơn báo đáp, càng coi trọng nhất ngôn chính đỉnh. Và anh Trần tôi đã hứa giữ bí mật. Nhưng sau đó tôi đã suy nghĩ kỹ, tôi không thể làm vậy. Tôi thà để bản thân mình mang tiếng xấu, cũng không để phẩm đức của anh bị giấy bẩn. Tấm lòng nhân hậu hay lắm. Làm gì vậy? Lấy thứ bỏ đi này tới cảm ơn tôi. Lòng biết ơn của anh đủ chân thành đó. Vậy anh muốn gì? Anh tới cảm tôi, anh hỏi tôi muốn gì? Dù anh có cho tôi núi vàng núi bạc, tôi cũng không hợp tác với người Nhật các anh đâu. Càng không gia nhập vào hội xúc tiến y học gì đó. Tôi không có ý này, vậy anh có ý gì đây? Anh làm ra chuyện này không phải là muốn hủy hoại danh tiếng của tôi sao? Xin lỗi nha, tuy Trần Sơn Hạ này là một gã tồi tệ, nhưng dù danh tiếng bị hủy hoại, cũng sẽ không hợp tác với người Nhật các anh. Cái này gọi là trộm cung của quy tắc. Hiểu không anh Trần? Hôm nay không phải tôi tới nói chuyện này đâu. Hôm nay tôi đặc biệt tới để con trai tôi cảm ơn anh thôi. Lần đầu tôi nhìn thấy người nói ra chuyện vong ân, bội nghĩa đường hoàng tới mức như vậy. Đó, tôi cứu bệnh nhân anh trả tiền, nhưng lời cảm ơn thừa thãi này lại là đầy ác ý. Người nhà các anh đều hai mặt như vậy hay sao? Anh Trần, tôi muốn tốt cho anh, tôi không cần đâu. Tôi và anh không thân thiết tới như vậy. Mau đem tấm biển này đi, nếu không tôi sẽ bổ ra làm củi đốt đó. Nó vẫn là một đứa trẻ. Anh nghĩ xem anh đang dạy nó cái gì? Dạy nó làm sao để giở trò? Dạy nó làm sao phản bội bất nghĩa? Hay là dạy nó làm sao ân đền oán trả đây? Giải tán đi. Hôm nay hiệu thuốc Năm Lộc làm việc lại, không lâu nữa sẽ bán thuốc lại. Kính mời hàng xóm láng giềng, bạn bè thân thích gần xa tới hỏi thăm các hiệu thuốc lớn. Giải tán. Đi thôi, đi thôi. Đi thôi. Xong đời rồi, cậu nói hữu nghị tôi vừa mới xây dựng dở tan tành rồi đều tại cậu hết. Cậu biết không? Tam Quốc Anh và người Trung Quốc không nên và cũng không thể có cậu nói hữu nghị gì hết. Vậy tôi làm sao tôi phải nghe lời cậu hết phải không? Cậu hẹp hòi. Tôi nói cho cậu nghe nha, bụng dạ của cậu chỉ bằng lỗ kim thôi.
Giấy to cỡ này cậu kiếm tiền, cậu làm ăn kiếm tiền. Cậu quan tâm anh ta là người nước nào sao giờ? Xong rồi đó, giờ anh ta trả thù đi, yên tâm đi. Mọi chuyện đều nằm trong kế hoạch của tôi. Qua hôm nay anh ta sẽ thân bại danh liệt, tự nhiên sẽ tìm chúng ta hợp tác thôi. Cậu lấy đâu ra lòng tin như vậy chứ? Với tính cách của Trần Sơn Hà, anh ta mà không tập trung đối trợ cậu, tôi theo họ của cậu luôn, trừ khi anh ta rời khỏi Quảng Châu. Nếu không thì chỉ là con chuột qua đường, kiện người đời phế nhổ thôi. Còn là một tên Hán Giang, không thể làm ăn, không có tiền bạc, không có tôn nghiêm. Anh ta lấy gì mà đối nghịch với tôi? Cậu nghe xem có quá đáng hay không? Đây là ép người lương thiện làm gái đó, cậu có biết không? Tôi không thích nghe câu này của anh, tôi đây gọi là ép người lên lương sơn. Cậu thôi đi, coi như là tôi hiểu rõ rồi. Sau này cậu cũng đừng tới chỗ của tôi lấy thuốc Trần Sơn Hà, chính là thuốc đặc biệt của cậu đó. Cậu anh ta rồi cứ vậy mà thăng thiên tại chỗ đi. Tối nay có thể ngủ một giấc ngon rồi, cậu cút đi. Cút về nhà mà ngủ. Tôi nhận được tin, liền liều mạng chạy về đây, tôi lo lắng cho cậu. Nói cho cậu biết, chắc chắn sẽ có rất nhiều người hỏi cậu lấy đâu ra chiên thuốc đó. Cậu không thể nói thật. Ông chủ tự ông lo xa quá rồi. Chuyện này tôi đã giải quyết xong rồi. Cậu nghĩ đơn giản quá rồi đó. Cậu tự bôi nhọ mình giảm tổn hại tới mức thấp nhất, nhưng mà bọn họ không thể bỏ qua. Nếu như tôi đoán không sai, chắc chắn tòa soạn báo sẽ làm ầm chuyện này lên. Giờ lên báo rồi thì phiền phức lớn thật sự tới rồi đó. Bọn họ có thể làm gì chứ, rất đơn giản. Giết cậu thành Hán Giang. Đây là thủ đoạn quen dùng của bọn họ. Hôm nay tôi thấy họ đưa phóng viên tới rồi. Chẳng qua là đối phó tôi, giống như đối phó em gái tôi thôi. Con bé ngốc đó. Cậu muốn chết chứng minh sự trong sạch nữa kìa. Tới cuối cùng vẫn là bị lợi dụng Sơn Hạ. Người dân chỉ tin những gì mình thấy mình nghe mà thôi. Từ mai trở đi cậu sẽ trở thành Hán Giang. Ông cụ từ mấy thứ này là cổ phần giấy, đất và bất động sản ông chủ từ cho tôi lúc trước. Đó chính là mạng sống của ông ấy. Lời vừa rồi của các ông đã nhắc nhở tôi. Sau này người Trung Quốc muốn giết tôi, hay là người Nhật muốn giết tôi, những thứ này không thể rơi vào tay của người khác. Ông cất cho kỹ đi. Báo đây, báo đây. Trần Sơn Hà có hiệu thuốc Nam Lộc, tâm làm Hán Giang và lấy lòng người Nhật, tặng thuốc quý hoặc lạc đan 100 năm. Cho tôi tự báo tiên sinh trả tiền. Nè, anh làm gì vậy? Anh là ai, đừng đập nữa. Kêu tổng biên tập của mấy người ra đây xin lỗi tôi. Anh là ai chứ cũng dám gọi chủ biên của chúng tôi sao? Là ai sao, nhìn cho rõ vào. Lời lẽ mắng chửi tôi trong này là do bộ báo của Hiến binh. Nhật Bản sắp sao các anh lại cam tâm làm chó cho người Nhật sao? Anh là Trần Sơn Hạ. Tôi nói cho anh biết đây là vu khống. Chúng tôi có quyền tự do báo chí. Các anh còn mặt mũi để nói. Các anh là phỏng vấn tôi chưa? Chưa phỏng vấn tôi đã dám chửi tôi trên báo. Rốt cuộc là ai vu khống ai chứ? Ai cho các anh lá gan? Còn nói các anh không phải là chó của người Nhật sao? Anh đợi đó, bây giờ chúng tôi sẽ báo cảnh sát bắt anh. Báo đi nhanh lên. Anh không báo cảnh sát thì không phải là người. Mấy người chờ đó cho tôi kiện mấy người đi. Đó đi. Bán thuốc này cho người Nhật kiếm được bao nhiêu tiền? Một đê tôi cũng không lấy, một đê cũng không lấy. Vậy hiểu rồi. Tam Quốc hữu hỷ khu chiên gõ trống đưa cậu một tấm biển. Tấm biển này đáng tiền đó. Đính là nói cho mọi người biết có quan hệ với người Nhật. Vậy sau này người khác sẽ không làm khó cậu nữa. Phải không, tôi không lấy cái biển đó. Tòa soạn báo nói bậy nói bạ bị tôi đập rồi. Chuyện này anh biết mà. Cậu muốn giảng hòa danh tiếng bằng cách này sao? Sơn Hà, không phải tôi nói, nhưng mà cây mía không có hai đầu gọt.
Làm người không thể cái gì cũng chiếm. Cậu chờ người khác nói cậu là Hán Giang. Làm Hán Giang thì đã sao? Cũng là do thời cuộc ép buộc thôi. Cũng đều là dân thường hết mà có sao đâu. Hơn nữa, đừng có coi bản thân mình như Văn Thiên Tường gì đó. Còn có cái gì mà cái gì sử đó. Cái gì mà pháp? Sử khả pháp phải rồi, sử khả pháp. Coi mình giống như hai người họ là khổ bản thân của mình rồi. Tôi không muốn làm Ngô Ba Quế bị chữa rủa hàng trăm năm trên sân khấu kịch. Ngô Ba Quế người ta cũng là Bình Tây Dương, mà năm đó tôi đã xem vở của ông ta rồi. Ngô Ba Quế có thể lên sân khấu kịch do ông ấy nổi giận vì Hồng Nhan. Có một số người thích phong hoa tuyết nguyệt như vậy. Anh Lưu để tôi và phạm nhân này nói chuyện riêng một chút. Được. Là anh đã ném bom vào đội hiến binh có đúng hay không? Cậu bắn chết tôi bằng một phát súng đi, cũng coi như giữ danh tiếng cho tôi. Đừng có giỡn nữa, anh không đấu lại chúng tôi đâu. Nhưng mà đổi lại, tôi hứa là tôi có thể mở một con đường cho Trần Lập Hạ và em trai của anh. Nhưng chỉ có lần này thôi. Anh nên biết giá trị của lời hứa này đó. Dù sao hai người họ rất hay gây chuyện. Công việc chủ yếu tôi tới Quảng Châu là vì khôi phục hòa bình và an ninh của Quảng Châu. Anh không nên nghi ngờ tình cảm của tôi đối với Quảng Châu. Tình cảm muốn gì lấy đó hay sao? Cậu nói coi người Nhật các cậu tới đã cướp đi bao nhiêu thứ. Nghe nói xe điện, thậm chí cả đường ray đường Bạch Vân, đường đất đều bị các cậu chuyển về Nhật Bản rồi. Cải tiểu lâu của em trai tôi cũng bị người Nhật các cậu cướp đi rồi. Đây là điều cậu và tôi đều nhìn thấy. Cậu nói cho tôi biết, sao tôi tin tưởng người Nhật các cậu được đây? Tên lính cướp nhà hàng của em trai anh đã bị tôi đưa ra chiến trường rồi. Là bởi vì tránh những chuyện như vậy tái diễn đó. Đây là mục đích công việc của tôi. Và tôi thì sao cũng cần anh phối hợp. Khuyên cậu một câu, đừng có dở mấy trò này. Trung Quốc có một câu ngạn ngữ có thể làm ngọc vỡ, không thể làm ngói lành. Từ từ thôi. Hôm nay mình ăn gì? Hôm nay mẹ nấu cá cho con ăn được không? Dạ được. Chúng ta đều là tay súng thần. Một viên đạn tiêu diệt một kẻ địch. Chúng ta đều là quân phi hành. Dù cho núi đó cao nước lại sâu. Anh em cạn chén cạn. Sao không nói gì đi, giờ tôi khen cậu sao? Giờ là nhờ người dân ủng hộ chúng ta mới có được tin tình báo đến một trận thắng. Ý cậu muốn nói thứ người dân ủng hộ là đảng của các cậu phải không? Đây không phải là ý nghĩa của việc hợp tác hai đảng. Sao tôi sắp đi Quảng Châu một chuyến? Đi làm gì? Ở Quảng Châu vẫn còn một số đồng chí. Tôi đi tìm bọn họ tìm cách kiếm một lô hàng. Lại là chiêu đó của cậu rồi. Nhớ kỹ là về mua cho tôi một con ngỗng quay đó nha. Không có ngỗng quay rượu này lạc lắm. Được nào.
bảo vệ. Đi đâu? Cảm ơn. Cas ona chat VK Hoino VKHO Canojus Saint Margaret Spinner. Anthak Hotme. Net Butame if all you say is true. Iginok Koyuginok Kometonit. Double after you smile at make you would not mean. And now since you have it me now I know that I love you. Now I know that I love you. Anyway, Baron de Varville, this is my neighbor, Madame de Vernois. Baron de Varville. He, the Baron de Varville. No wonder she wanted to get rid of us. I never said I was the Baron anybody. There's the Baron de Varville, sitting over there. lô hàng cần thiết. Rich or left. Kế hoạch càn quét của người Nhật. This is rather funny. Funny? You're killing yourself. If I am, the only one. Tối nay sẽ chuẩn bị xong hàng. Vận chuyển bằng người của ông ta có đáng tin hay không? Vẫn dùng người của ông ta đi tránh để ông ta nghĩ nhiều. Ai là Trần Lập Hạ? Tôi vẫn không để ý đưa cô ấy đi quá dội dàng. Đây là sự bảo vệ của tổ chức đối với con cái liệt sĩ. Chuyện cô ấy trải qua gần đây cho thấy cô ấy gặp phải khó khăn. Được. Tôi sắp xếp đưa cô ấy đi cùng với lô hàng. Oh, what I find such interesting. Look like a castle I can guess. When it was a little, I wanted to see what a great chateau looked like inside. I'm not used to long country was yet. Hello. Evening. Good evening, monsieur. Are you going any distance? Anh, khi anh nhìn thấy bức thư này rồi thì em đã rời khỏi Quảng Châu. Sư huynh tới đón em đi đó. Anh không phải em không nghe lời của anh, nhưng từ nhỏ em đã lớn lên cùng với sư huynh rồi, đã sớm nương tựa lẫn nhau. Anh ấy hát kịch thì em hát kịch, anh ấy kháng chiến thì em kháng chiến. Anh ấy chết em cũng không tiếc sống. Mau đi nhìn cái gì chứ. Em không hiểu chuyện sư huynh làm. Từ nhỏ anh ấy đã sùng bái đại sư huynh của bọn em, Chim Ngân Đài, luôn muốn là một người anh hùng trong giới nghệ sĩ. Sau đó em tới gánh hát nữ trích tinh học diễn kịch. Không biết từ khi nào anh ấy thực sự đi trên con đường đó rồi. Anh ấy không chịu để em đi cùng anh ấy.
Nói là quá nguy hiểm, nhưng chỉ cần có thể ở cùng anh ấy, em không sợ nguy hiểm nữa. Đội hiến binh bắt người mua thuốc men, trả lương thực cho Quảng Khánh Khuê. 100 người chết, 2 người bị thương. Chắc vì Lập Hạ muốn đi theo họ rời khỏi Quảng Châu, đụng phải hỏng súng, may mà không trúng đạn tại chỗ đó. Nhưng mà tình hình của chị ấy khó thoát khỏi tội chết. Điều kiện cậu nói trước đây còn hiệu lực không? Đương nhiên, dù sao có một số người thích Ngô Ba Quế, nổi giận mất khôn, bởi vì ông ấy là người trọng tình cảm. Ở đây tôi xin nói vài câu. Trước tiên cảm ơn mọi người lúc bận rộn còn tới tham gia lễ khai trương của chúng tôi. Mục đích của Hội Xuất Tiến Y học Đại Đông là tăng cường giao lưu và hợp tác với y dược giữa hai nước Trung Nhật. Không phải rất gần nhau sao? Mọi người đều là anh em nhân tiện, xây một chiếc cầu hữu nghị. Cũng hoan nghênh các y quán, hiệu thuốc và tiệm thuốc gì đó ở Quảng Châu cùng tham gia vào. Chúng ta càng đông càng vui, cùng làm chuyện lớn được không? Tiếp theo mời mọi người di chuyển tới nhà hàng Nhật Bản Minh Nguyệt Gia. Mọi người cứ ăn uống thả ga. Thật không ngờ Trần Sơn Hà còn có ngày hôm nay. Đáng đời hắn. Nhưng cậu ta là con nhím, cậu cẩn thận đâm vào tay đó. Cho nên anh phải giỏi Trần Lập Hạ chặt vào. Chỉ cần Trần Lập Hạ còn ở Quảng Châu, con nhím này sẽ không đâm vào tay được đâu. Phải đi thôi, chúng ta đi ăn tiệc thôi. Tiệc đã đặt rồi, anh nói xem đều lãng phí rồi. Người Trung Quốc mấy anh ít quá rồi đó. Anh phải cho bọn họ lợi ích, nếu không làm sao nghe theo được chứ. Lợi ích gì chứ? Không phải trước đây đã định xong rồi sao? Vị trí hiệu thuốc của anh không thể thay đổi nữa. Vị trí tốt đều bị các anh cướp đi rồi còn nói gì tới. Cùng nhau thúc đẩy, ít nhất mỗi khu phố cho tôi 2 suất. Mau đi cút sang một bên đi. Cứ 2 khu phố 3 suất. Nếu có hiệu thuốc Nhật Bản thì không thể có hiệu thuốc Trung Quốc. Các anh đã nhiều hiệu thuốc như vậy rồi, không lẽ muốn cướp nữa sao? Máy bay các anh ném bom, phá hủy tất cả hiệu thuốc của chúng tôi. Vậy thì đâu liên quan gì tới tôi? Máy bay đó đâu phải là tôi phái đi đâu. Tôi phải đảm lợi ích của việc đầu tư vào Quảng Châu chứ. Vậy thì không đàm phán được rồi. Tam Quốc hữu hỷ. Tôi nói cho anh biết, nếu không nhờ quân đội của các anh thì việc làm ăn của các anh đã phá sản rồi. Tôi cũng nói cho anh biết Trần Sơn Hà, chúng tôi của quân đội, các anh phải biết điều đó. Còn có gì phải suy nghĩ nữa đâu ở đây so đo với tôi. Vậy đi, cứ 5 khu phố là một suất đủ nể mặt chưa? Nguyễn Phi Chu đã dắt óc suy nghĩ cho Hội Xuất Tiến này. Hai phía chúng ta tan rã. Anh cảm thấy cậu ta còn ủng hộ anh, sao không có cậu ta chống lưng cho anh? Anh còn chơi được với tôi sao? Tôi sẽ kêu gọi toàn thể thương nhân dược chặn đường nhập hàng xuất hàng. Các anh còn làm ăn được sao? Tôi mang tiếng xấu làm chuyện mất đầu này. Tôi không dốc đủ lợi ích thì tôi có lỗi với bản thân mình quá. Cho nên ai cũng đừng tranh với tôi. Trần Sơn Hà, anh cút ra đây cho tôi. Trần Sơn Hà, tên cậu Hán Giang, cút ra đây cho tôi. Trần Sơn Hà, tên cậu Hán Giang kia, mau ra đây. Đại ca. Sợ rồi sao? Anh bị người bên ngoài mắng chửi làm gì bảo vệ em phải? Không có phải là vì cứu em. Anh đã đồng ý với người khác điều kiện gì không? Có còn nhớ anh đã nói gì với em không?
Không thẹn với lòng là được. Năm anh em lưu hàng cho 2 tháng. Cứ như vậy mà mất trắng rồi. Rốt cuộc nguyên nhân là gì chứ? Chuyện vẫn chưa điều tra rõ ràng. Chưa ra rõ. Vậy tôi nói cậu biết. Là do cậu sắp xếp cho người yêu của cậu ra ngoài. Cô ta để lộ rồi lấy gì đây? Cái trách nhiệm của tôi chịu. Tôi sẽ kiểm điểm với tổ chức. Nhưng giờ vẫn không thể chứng thực là nguyên nhân này. Cũng có thể là có kẻ phản bội. Nếu không điều tra rõ, tuyến đường này không thể tin được nữa. Chúng ta không được tiếp tế làm sao trụ nổi đây. Cái gì cũng do cậu nói hết. Không được tiếp tế làm sao bây giờ? Kêu gọi mọi người nhịn trước. Đã phát động người dân trong núi ủng hộ chúng ta. Rồi bổ sung thêm bằng cách săn bắt và đánh cá. Thống nhất quản lý thức ăn. Tôi tin tưởng khó khăn chỉ là tạm thời thôi. Nhất định có thể khắc phục. Không khắc phục được. Sư phụ, vị giác của thầy chỉ mới hồi phục thôi. Có cần ăn ít chút không nhịn được. Nếu nửa năm con không nếm được mùi vị, cũng giống thầy thôi. Phải vậy người cũng chừa bụng đi. Cậu về đang mò món mới trong bếp đó. Không ăn nữa. Cậu ta lại làm món mới gì? Nói là muốn làm con rươi ai biết được. Hồng Kông lấy đâu ra rươi nói bậy, đúng là vậy mà. Chỉ có tới Quảng Đông mới có được phúc ăn này thôi. Nhưng cậu ta cứ như là bị ma ám nói. Tại tiểu lâu Quảng Châu, chúng ta phải có một món ăn nổi tiếng. Vừa ra mắt đã nổi tiếng dựa vào đuôi sao? Ảo tưởng để tự an ủi tới rồi đây. Chỉ ảo tưởng đi tự an ủi thôi. Thử xem. Người Quảng Đông chúng ta chú trọng nhất chính là ăn lúc đầu hè giữa thu. 2 năm nay nhiều người chạy tới Hồng Kông như vậy. Nếu đại tiểu lâu Quảng Châu, chúng ta có thể nghiên cứu ra món rươi, thỏa mãn nỗi nhớ quê của mọi người, nhất định là có thể nổi tiếng. Sao có thể chứ? Thứ này vừa ra khỏi nước liền chết. Chậm chuyển từ Đấu Môn tới Quảng Châu đã khó rồi. Sao có thể vận chuyển tới Hồng Kông? Tôi có cách. Trước đây sư phụ của tôi đưa tôi tới Đấu Môn. Đã từng ăn rươi. Mùi vị đó ngọt ngào thơm ngon. Ăn một lần liền không thể quên. Gần đây tôi vẫn luôn suy nghĩ rốt cuộc dùng nguyên liệu gì để thay thế rươi. Hơn nữa rốt cuộc tôi phải dùng chút gia vị gì trong đó để có thể có được hương vị nào, nếm thử đi. Thế sao? Rất giống. Sao cậu làm được hay vậy? Rươi hầm này là dùng vỏ trám, bột thuốc, vỏ quýt khô, còn có trứng gà và tỏi băm. Những nguyên liệu này Hồng Kông đều có. Rất giống là mùi vị của rươi. Rươi này là dùng cái vị thay thế. Thứ trong biển sao phải chính là bắt đầu từ vị rươi. Gần đây tôi đã thử rất nhiều loại hải sản. Cuối cùng tôi đã chọn hàu. Mùi vị của tương hàu là gần với rươi nhất. Thêm vào chút gia vị và hấp cách thủy, làm ra chính là vị của rươi hầm. Chỉ tiếc bây giờ tôi chỉ làm ra mùi vị hầm thôi. Còn nướng và xào đều còn thiếu một chút. Món ăn này chắc chắn có thể nổi tiếng. Lại lần lượt đem thêm món tủ của chúng ta, trở thành nhà hàng số 1 số 2 ở Hồng Kông. Không phải là không có khả năng phải đó. Thật ra chỉ dùng một mẹo nhỏ, là dùng nỗi nhớ quê hương của mọi người để thu hút họ tới ăn.
Trước đây sư phụ tôi nói với tôi, lưỡi là mầm của tim. Chỉ cần trong lòng có, lưỡi tự nhiên sẽ tìm loại mùi vị đó. Nói như vậy, tôi đột nhiên nhớ ra, năm tháng năm của Phật Sơn chúng ta, đừng nói là ăn, kể tôi ngửi thấy mùi vị, tôi sẽ nhớ Phật Sơn, nhớ giường vải, nhớ cha mẹ của tôi, còn có đại ca và tiểu muội nữa. Cảm ơn mọi người hôm nay đã tới ủng hộ Cảm ơn. Còn một tin tốt cho mọi người biết đây. Hôm nay chúng tôi không chỉ chuẩn bị rươi cho mọi người, mà còn chuẩn bị hộp quà bánh trung thu của Đại Tiểu Lâu Quảng Châu. Chúng tôi chỉ cần hôm nay ăn rươi đều có thể ưu tiên mua được hộp quà bánh trung thu của Đại Tiểu Lâu Quảng Châu. Chúng tôi hay lắm anh bạn trẻ. Nhìn nhóm khách ăn rươi của chúng tôi, sợ là bánh trung thu của Đại Tiểu Lâu Quảng Châu không đủ đâu đó. Phải đó chứ gì nữa. Đủ đảm bảo đủ thôi, mời hay lắm được đi thôi, vào đi. Không ngờ Hồng Kông còn có thể ăn được rươi. Cái anh có lòng rồi. Lão tiên sinh một món ăn quê, một phần tình quê. Đại Tiểu Lâu Quảng Châu chúng tôi cũng chỉ làm những thứ này thôi. Cảm ơn khách sáo quá rồi, mời vào trong. Nói vài câu nói xong tôi đi ngay. Tôi muốn lấy chỉ tiêu mở hiệu thuốc Trung Quốc trên đường Hán Dân. Ai muốn thì liên hệ riêng với tôi. Sau đó tôi muốn lấy chỉ tiêu mở hiệu thuốc trên đường Huệ Phúc, đường Thế Dân, đường Cát Tường, đường Hoa Nam Tây. Phiền các vị nói với đồng nghiệp một tiếng. Không thể nào. Người Nhật làm hỏi xuất tiếng kia chịu đồng ý hay sao? Phải đó, làm ăn với ai không phải là làm ăn. Đây là làm ăn hay sao? Đây là giành chén cơm với người Nhật, mưu đồ với hổ. Nói đùa gì vậy? Phải đó, phải đó. Lúc đó khác, bây giờ khác. Mọi người chúng ta đều phải nuôi gia đình. Nuôi gia đình không thể làm hán giang cho người Nhật. Các anh đừng tin cậu ta. Tôi vốn đâu có tin cò, căn bản là đang lừa gạt thôi. Cô chú Trần xin mời nhận. Ông chú Giả, nói ngắn gọn thôi. Ông định bỏ bao nhiêu tiền để cảm ơn tôi? Viết một con số bỏ vào trong. Tôi tìm người nào thật lòng mới giao dịch. Tôi còn phải đưa tiền cho cậu sao? Khó khăn lắm tôi mới đàm phán được chỉ tiêu mở tiệm từ chỗ của người Nhật. Không lẽ để ông dùng miễn phí hay sao? Đó vốn là nơi của người Trung Quốc. Ông đừng có la hét với tôi. Ông mau đi tìm người Nhật mà nói lý lẽ đi. Ông coi người ta có thèm để ý tới ông không? Biết đâu còn tặng ông vài viên đạn đó. Cậu chủ Trần, cậu tìm được một mối làm ăn tốt thiệt đó nha. Ông cần gì mỉa mai tôi? Tôi lấy mạng ra để cướp, lấy mặt ra để đổi. Ông có muốn bỏ tiền ra hay không? Không bỏ thì mau đi đi. Bị bắt gặp thì không nói rõ ràng được đâu. Ông chú Giả, thành phố Quảng Châu này đã bị người Nhật nuốt rồi. Nhưng lúc họ chưa kịp nuốt vào bụng cướp ăn của họ, về sau sợ là không còn cơ hội này nữa đâu. Tôi nghe theo cậu. Chúng tôi nhường lại chỉ tiêu mở tiệm là để anh kéo người vào, chứ không phải anh kiếm tiền bỏ vào túi riêng. Anh lại muốn ăn chia sao? Anh là do sâu tiền biến thành sao? Tôi nhắc nhở anh đừng quên mục đích của hội xuất tiến: thúc đẩy giao lưu y dược Trung Nhật, xây dựng cầu nối hữu nghị giữa hai nước. Nếu không anh nhường thêm mấy con phố cho tôi đi. Không phải chứ? Mặt của anh làm sao vậy, bị gấu liếm rồi hay sao? Anh đúng là khiến cho tôi quá bậy giọng rồi, mau cút đi. Ngồi với anh tôi nói tiếng Đông Bắc luôn rồi. Tôi hỏi anh nha, đã nắm giữ mấy con phố, chia cho người Nhật mở tiệm là vì cái gì chứ? Nghe nói người Nhật tới mở tiệm cũng phải cúi đầu xưng thần với anh.
Chuyện của chúng tôi đâu có liên quan gì tới anh. Đâu có tiền thì mọi người cùng nhau kiếm. Chuyện của người Nhật anh quản, của người Trung Quốc tôi quản. Được. Nhưng tôi nói cho anh biết, anh đừng dòm ngó chỉ tiêu mở tiệm nữa. Đó là Quân Nhật đặc biệt phê chuẩn cho tôi. Anh đặc biệt phê chuẩn cho tôi là xong rồi. Không phải là tiền thôi sao? Thật không ngờ. Anh còn chịu tìm tôi, chúng ta làm bạn mấy 15 rồi. Bây giờ nhiều bạn bè cũ đều không chịu tha thứ cho tôi. Muốn giết tôi như là giết kẻ thù cũng do anh xui thôi. Chuyện người Nhật chọn trúng anh hoặc chết, hoặc làm việc cho chúng. Thật ra người không bị chọn lại là người may mắn. Không cần phải lựa chọn gì. Cuối cùng cũng có người nói ra câu công bằng rồi.